hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cái cách để mình treo ly ở trên DOS. Đây các bạn coi nè, mình đang đá một trận ly sắp kết thúc rồi đó, thì nó còn như vậy thì mình sẽ không có bị cái cách mình hướng dẫn các bạn thì các bạn sẽ không có bị cái gọi là mình bị xử thua khi mà mình không có thao tác trên cái màn hình đó. Đây thấy không, nó còn vừa đúng. Thông thường mà các bạn để khoảng 7 phút ở trong game á, thì nó sẽ là bị bạn nó gạt ha, nó sẽ hiện lên cái chấm đỏ tay, còn này thì không có bị ha. Đó, bây giờ mình tính ra nó cũng đừng được 7 phút các bạn. Đó, đây thấy không, cầu thủ của mình sút chuyền đồ bình thường ha. Đó, chụp xong chuyền đó, nói chung là có thao tác là được rồi. Hết giờ các bạn coi nó sẽ tự out và tự vào trận đấu mới cho mình. Đầu tiên thì